Chắc tại em ăn nhiều quá, lại còn béo ú nữa. Nên mẹ em đã gả em đi với giá 10 tệ xính lễ cho một tên lưu manh khét tiếng trong làng. Hắn suốt ngày lêu lổng không làm gì cả, thức dậy chỉ để hành hạ em. Kết quả là chưa đầy 1 tháng sau khi cưới, em đã mang thai. Điều mà em không ngờ tới là chị gái thân yêu của em ghen tị vì em có con trước chị ấy. Vì vậy, nhân lúc tên lưu manh không ở nhà, cô ta lấy lý do bảo vệ thai nhi, đưa em đến phòng khám để phá thai. Sau đó, đứa bé không còn nữa, tên lưu manh đập phá cả bệnh viện. Em sợ rằng hắn sẽ giết em nếu ra ngoài. Vì vậy, em chạy trốn vào thành phố ngay trong đêm. Em nghĩ rằng mình đã thoát khỏi cuộc hôn nhân ngột ngạt và tuyệt vọng. Nhưng nào ngờ rằng, trong những thập kỷ sau khi rời bỏ hắn, em sống chẳng khác gì địa ngục. Mai đến khi bị hại chết, em mới biết rằng, sau khi em rời đi, hắn như phát điên, tìm kiếm em khắp nơi. Người đàn ông mà em từng coi là ác quỷ, lại là người duy nhất trên đời này thực sự quan tâm đến em. Trong khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời, em nằm trên mặt đất lạnh lẽo và lầy lội. Tầm nhìn dần mờ đi, cho đến khi mở mắt lần nữa, em thấy mình đang nằm trên bàn phẫu thuật ở bệnh viện quê. Em tái sinh rồi. Bác sĩ, đau quá. Bác sĩ gây mê sắp tới rồi. Đừng làm chậm giờ tan ca của chúng tôi. Em không phẫu thuật nữa. Đứa bé này em muốn giữ lại. Hai bác sĩ đè chặt Lê Hoa xuống. Lúc này, bác sĩ gây mê bước vào. Lão Lưu, tìm thuốc mê cho cô ta ngay. Cô này là người điên. Nhà cô ta đã nói rõ, dù cô ta có giãy giụa thế nào, cũng phải phá bỏ đứa bé. Em không điên, thả em ra. Đừng dãy nữa, em không điên đâu. Em là tiên nữ nhỏ. Tiên nữ nhỏ tiêm một mũi là lên gặp Ngọc Hoàng rồi. Nghe lời nào. Trong cơn hoảng loạn, Lê Hoa chỉ có thể hét to ra ngoài. Dư Xuyên, cậu ở đâu? Có người muốn hại con trai cậu. Muốn dòng họ Dư nhà cậu tuyệt tự à? Cửa phòng bị đá tung ra. Xem tổ tông 18 đời của nó. Ai dám động đến con trai tao? Nửa đêm tao đi tìm cái chết, tức chết được. Đồ đáng ghét. Dư Xuyên lập tức nhìn thấy vợ mình bị đè trên giường. Bực quá rồi. Dám bắt nạt vợ tao hả? Nói xong liền định lao vào đánh. Lê Hoa vội vàng ngăn anh lại, không được đánh. Thả ra, việc giấu chồng đi phá thai về tính sau. Đợi về nhà rồi tính sổ. Cậu dám đánh người, tớ sẽ đánh con trai cậu. Đánh qua bụng. Dư Xuyên đột nhiên cứng đơ. Còn nhìn gì nữa? Đưa hết bọn họ ra đây. Nhìn vợ mình nước mắt giàn giụa. Dư Xuyên lại không kiềm chế nổi gầm lên. Bọn mày có đánh vợ tao không? Đừng hét lên với bác sĩ, là tôi nhớ em quá mà. Con nói không đánh nữa chứ. Vợ tôi sợ đến mức nói linh tinh rồi này. Nói xong liền định động thủ. Lê Hoa vội vàng nói lời cứng rắn, anh dám động tay thì đừng mong lên giường nữa. Bác sĩ đưa Lê Hoa đi, kê một số thuốc giữ thai, ra quầy thanh toán đi. Dư Xuyên sờ vào túi quần. Trong túi chỉ còn 2 đồng xu 5 xu. Ánh mắt anh đảo một vòng, rồi cất cao giọng. Các người định phẫu thuật cho cô ấy. Có giấy giới thiệu của đại đội và công xã không? Không đúng quy tắc. Phẫu thuật cho vợ tôi. Suy chút nữa hại chết con trai tôi. Còn dám đòi tiền tôi. Không được đánh người. Hãy giải thích lý lẽ với họ. Các người có nhận phong bì không? Giám đốc bệnh viện có ở đây không? Tôi muốn nói chuyện với ông ấy. Sở y tế ở đâu? Tôi cũng biết mà. Bác sĩ muốn khóc mà không ra nước mắt. Hai người đang diễn kịch đôi à? Cuối cùng, không mất một xu. Cả hai đã lấy được thuốc giữ thai. Trên đường về, Dư Xuyên muốn dọa vợ một chút. Đàn bà như cô thật sự. Nhưng nhìn vẻ đáng thương của Lê Hoa, lời vừa tới miệng lại nuốt xuống. Anh hùng dữ quá. Vừa nãy em đối với bác sĩ chẳng phải rất mạnh miệng sao? Họ là người ngoài, em không sợ họ. Còn anh là người nhà, không giống họ. Anh không la hét thì em mới chịu nói chuyện. Dư Xuyên trong lòng mừng thầm. Đây là coi anh như người nhà rồi. Anh định rút một điếu thuốc ra hút. Khói thuốc thụ động không tốt cho con. Em mang thai đứa con của anh. Hít khói thuốc thụ động có thể khiến đứa bé bị dị tật, sảy thai hoặc sinh non. Từ giờ đừng hút nữa. Giờ em mới nghĩ đến đứa bé trong bụng à? Nếu không phải anh kịp thời đến, em có định phá bỏ đứa bé không? Anh biết em không muốn cưới anh.
Ngày ngày chỉ nghĩ cách chạy trốn. Muốn đi thì cũng phải sinh con cho anh rồi hãy đi. Nói xong, anh lại rút thêm một điếu thuốc. Kết quả là Lê Hoa giật lấy, ném xuống đất. Rồi dẫm nát vụn. Phản rồi hả? Anh hung dữ gì chứ? Em đã nói rồi, đừng hút thuốc trước mặt phụ nữ mang thai. Vả lại, em không hề muốn bỏ con. Em bị người ta lừa đến đây. Nhờ đến những uất ức kiếp trước. Lê Hoa không kìm được mà rơi nước mắt. Không được khóc. Họ bắt nạt em. Anh cũng bắt nạt em. Em sợ lắm rồi. Anh còn gầm gừ em. Anh oan uổng em rồi. Em đâu có không muốn giữ con. Anh đã bắt nạt em chỗ nào? Đừng khóc nữa, trời lạnh. Mặt em đỏ hết rồi. Này, cô gái này. Sao nước mắt càng lúc càng nhiều thế? Em cứ khóc mãi như vậy, anh. Em còn nói anh hung dữ, anh vốn dĩ giọng to mà. Không phải cố ý hết bảo em đừng khóc. Em nói người ta lừa em đến đây. Ai lừa em? Nói anh biết, anh sẽ đánh hắn cho em. Em không ra ngoài gây chuyện thì anh mới kể. Dư Xuyên nhíu mắt lại. Bỗng nhiên cảm thấy hôm nay Lê Hoa rất khác thường. Cô ấy giả vờ ngoan ngoãn như vậy. Chẳng lẽ định bỏ trốn sao? Có phải Lý Hữu Tài không? Tên khốn đó vẫn chưa từ bỏ ý định với em. Em định phá thai rồi đi theo hắn à? Lý Hữu Tài và Lê Hoa lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Nếu không phải mẹ kế của Lê Hoa tham tiền, thì dù có là một cô vợ bé ú cũng chẳng đến lượt anh cưới. Nhưng khi Lê Hoa nghe tên này, trong ánh mắt cô chợt lóe lên tia căm hận. Kiếp trước chính Lý Hữu Tài đã hại chết cô, chỉ để lừa tiền bảo hiểm lớn. Giờ đã tái sinh trở về, cô nhất định sẽ khiến tên đê tiện đó phải trả giá. Đừng nhắc đến người đó nữa. Sao anh lại cứ nhắc đến Lý Hữu Tài? Lê Hoa cúi người xuống, rồi bất ngờ dùng đầu nhỏ của mình húc thẳng vào anh. Phản rồi hả? Dám húc anh? Sao anh lại nhắc đến tên khốn đó? Anh vừa nhắc đến hắn là em thấy buồn nôn. Không cho anh nhắc, anh lại cứ nhắc mãi. Anh thật sự không thích Lý Hữu Tài mà. Sao vẫn cứ nhắc đến hắn? Được, không nhắc nữa. Không phải vì gã mặt trắng kia xúi giục em phá thai chứ? Vậy rốt cuộc là ai? Em phải hứa với anh. Để anh xử lý chuyện này. Em chỉ có thể hỗ trợ thôi. Không được ra tay. Đừng vòng vo nữa, nói mau. Không ra tay thì em có thể dùng chân đá. Còn có thể đấm nữa. Dùng rồi sát đục. Muốn ngọt ngào thì phết ít mật ong, rắc thêm chút gạo. Để anh nhớ kỹ. Là Liễu Lạp Mai mà mẹ kế em dẫn đến. Chúng ta về tìm cô ta tính sổ. Ồ, mẹ nó. Vậy thì không thể thiếu mật ong của mẹ được. Ủa, phết gì mà phết mật ong? Không có gì đâu. À ha, Lê Hoa muốn nhanh chóng về nhà để đối phó với Liễu Lạp Mai. Nhưng Dư Xuyên lại đưa cô ấy đến hợp tác xã. Trong túi chúng ta chỉ còn 5 xu thôi. Cậu định làm gì? Một lát nữa dù cậu thấy gì cũng đừng nói gì cả. Lê Hoa trong lòng căng thẳng. Nhớ lại cảnh Dư Xuyên kiếp trước bị cảnh sát bắt đi vì cướp. Cô nhìn thấy anh bước đến trước mặt một người phụ nữ. Nói vài câu rồi quay lại với một đồng trong tay. Anh nói vài câu, rồi trở lại với một đồng trong tay. Tiền này cậu lấy ở đâu ra? Đổi phiếu đường lấy tiền. Thời này mua đồ dùng phiếu sẽ rẻ hơn chút. Giá cả sẽ ưu đãi hơn một chút. Cho nên đổi phiếu lấy tiền. Cả hai bên đều có lợi. Sao cậu biết bà ấy cần phiếu đường? Trong giỏ bà ấy có trứng và hộp đồ hộp. Trông rất lo lắng. Có lẽ trong nhà có người bệnh. Người như vậy chắc chắn cần phiếu đường. Lê Hoa chợt hiểu ra. Thì ra là vậy. Đứng chờ đó. Tớ đi mua ít đường. Chúng ta tiết kiệm chút đi. Đừng mua đường nữa. Cậu nghĩ rằng tớ không nuôi nổi vợ và con sao? Đứng ngoan ngoãn chờ đó. Một lát sau, Dư Xuyên xách theo một cái túi bước ra. Cậu nhìn gì? Tao không ăn trộm, không cướp. Đồ này cậu lấy đâu ra thế? Dư Xuyên đặt cái túi xuống. Giọng hơi gắt. Nhanh lên, kiểm tra xong thì đi báo công an tao đây. Lê Hoa ngồi xuống xem thử. Mời một túi đường lớn. Còn có vài món đồ nhỏ như kim tiêm. Làng chúng ta gần thị trấn. Đồ này chẳng ai thèm. Nhưng mai tớ mang đến làng xa. Chuyển tay bán là kiếm được kha khá. Cục quản lý thị trường ở ngay phía trước. Tớ dẫn cậu đi. Sao cậu lại đi báo cáo tớ? Tớ đâu có ngu. Cậu vào tù rồi thì con tớ chẳng phải mất cha sao? Có vài điều tớ vẫn phải nói rõ với cậu. Ngốc nghếch thật. Đến rồi. Khóc lóc báo cáo, cảnh cáo cậu,
Việc cậu làm ngoài này là vì gia đình. Tớ hiểu, nhưng trong lòng cậu phải có giới hạn. Gì nên làm, gì không nên làm. Sao cậu biết? Con trong bụng tớ sau này sẽ không thể làm lãnh đạo được. Việc làm lãnh đạo liên quan gì? Bố đứa trẻ nếu có tiền án, thì sau này con không thể làm quan. Vạn nhất trong bụng tớ đang mang tương lai lãnh đạo. Cậu nỡ để nó mất cơ hội sao? Con trai chúng ta có thể làm lãnh đạo. Không làm lãnh đạo thì cũng được. Làm thương nhân lớn như bố cũng tốt. Hoặc giống mẹ, làm người có học thức chẳng phải cũng tốt sao? Khi con lớn lên, dù là trai hay gái, tớ sẽ dạy nó học hành và làm người tử tế. Cậu phải làm gương cho con. Nhà chúng ta có thể có lãnh đạo, có nhân tài, nhưng tuyệt đối không thể có kẻ làm bậy. Một lát nữa chúng ta tìm Liễu Lạp Mai để hỏi rõ ràng. Đòi lại tiền sính lễ từ mẹ cô ta cũng được. Nhưng đập phá nhà người ta hay đánh người thì không được. Sau này trước khi làm việc gì cậu phải nghĩ kỹ. Chỉ cần không vào tù, thì mọi chuyện đều có thể nói chuyện được. Cậu cứ cất cái tính toán nhỏ nhen của mình đi. Tớ lười quản mấy chuyện nhỏ nhặt như vậy. Cho dù có bị phạt nặng hơn, cũng chỉ là khoản phạt vài trăm thôi. Nói được một nửa, Dư Xuyên bỗng nhiên nhận ra. Khoan, cậu vừa nói gì? Đòi lại tiền sính lễ. Vương Gia Vi có rất nhiều thôn. Dương Gia thôn ở trong đó là một thôn nhỏ. Bên trong có khoảng 40 hộ gia đình. Lê Hoa nhìn qua cánh cửa rách nát vào bên trong. Sân nhà đầy những thứ lộn xộn. Dư Xuyên thấy cô đứng ngây người. Con tưởng rằng cô sợ mẹ kế của mình. Cậu đứng đây đợi. Có tớ ở đây rồi, cậu sợ gì? Đi nào. Hừ, bây giờ cậu biết chồng mình lợi hại rồi chứ? Nói xong, Dư Xuyên đá mạnh vào cửa. Rồi hét toáng lên, Lưu Đại Mỹ, ra đây đón cha ngươi. Tiếng hét này khiến nhà hàng xóm họ Lì thấy náo nhiệt. Thằng nhóc lang thang nhà họ Dư hôm nay bị sao thế? Chạy đến nhà vợ cũ gây rối, ha ha. Còn bắt chị vợ gọi mình là cha nữa. Lệch cả bậc rồi. Xem náo nhiệt nhà họ Dư mà dám à? Không sợ hắn đá hai người xuống sông à? Dư Xuyên đang định hét tiếp thì nghe thấy tiếng động. Cha ngươi cái gì? Ta giờ không còn tên Dư Thiết Cắn nữa. Nếu còn nghe các ngươi nói linh tinh, ta sẽ đập vỡ cửa kính nhà các ngươi. Cửa nhà họ nhanh chóng đóng sầm lại. Ai? Cậu đừng dữ dằn với người ta như vậy. Anh Lý nhà họ đối xử với tôi cũng tốt mà. Dư Xuyên nghe xong, cảm giác ghen tuông nổi lên. Không thể để yên được. Ngẫm lại một chút. Kiểu này cửa kính nhà họ chắc gặp họa rồi. Không phải cậu nghĩ đâu. Con gái nhà họ Lý lấy chồng cùng tuổi với tôi. Hồi còn con gái, chúng tôi thường chơi với nhau. Dư Xuyên lúc này mới bỏ ý định đập cửa kính. Lúc này, bố vợ Trần Khai Đức bước ra. Thấy cửa đã bị chàng rể đá bay. Huyết áp tăng vọt. Cậu làm cái gì thế? Oan có đầu nợ có chủ. Cậu tránh ra. Để Liễu Lạp Mai ra đây chịu tội. Bảo cô ta và mẹ cô ta đen tối kia đập đầu 3 cái thật mạnh cho vợ tôi. Nếu không thì chưa xong đâu. Lạp Mai cũng là chị cậu mà. Sao cậu có thể nói chết sống như thế? Dư Xuyên do dự nhìn Lê Hoa một cái. Đừng nghe lời hắn, vợ cậu phát ngôn đi. Như vậy cậu sẽ không còn lo lắng gì nữa. Đang định bước vào sân, mẹ kế Vương Phân Phương chạy ra. Bà ta lập tức tát Trần Khai Đức một cái. Ông là bố vợ của cậu ấy. Mau nói một câu đi. Cậu ta muốn đánh Lạp Mai. Tôi sẽ dẫn Lạp Mai về nhà mẹ đẻ. Cậu tự qua đó đi. Có gì thì từ từ nói. Đừng để hàng xóm cười chê. Người ta nhìn các người làm loạn thành cái dạng gì rồi. Lê Hoa ban đầu chỉ đứng xem kịch vui, nhưng khi nghe câu này, cô lập tức kéo Dư Xuyên lại. Cười gì chứ? Cười chồng tôi hay cười cô con gái tốt của bà? Nếu không phải vì cô lừa tôi đến bệnh viện xã để phá thai, chồng tôi đâu đến nỗi tức giận như vậy. Các người gọi Liễu Lạp Mai ra đây. Đừng để cô ta trốn như rùa rụt cổ. Bà đừng vu oan giá họa. Con gái tôi tốt bụng đưa cô đi bệnh viện. Cô bị động thai vì bị Dư Thiết Căn làm tức giận. Suốt đường còn mắng chửi Lạp Mai thế nào. Cô sợ Dư Thiết Căn đánh chết cô à?
Nhưng cũng không thể đổ tội lên đầu Lạp Mai nhà chúng tôi được. Bà già xấu xa kia, lòng dạ thối nát, miệng lưỡi độc ác. Trí nhớ cũng tệ nữa, tôi đã đổi tên từ lâu rồi. Ngày đó tôi đã nói trước mặt cả làng. Ai dám gọi tôi là Dư Thiết Cằn nữa, tôi sẽ đánh người đó. Sao? Bà xấu xí thì tôi không dám đánh à? Vương Vân Phương tức giận đến mức đầu óc ông. Bà nghe xem, có ai nói chuyện kiểu này không? Tôi dù sao cũng là mẹ kế của Trần Lê Hoa. Đâu có con rể nào nói chuyện với mẹ vợ như vậy. Dư Xuyên, trong mắt cậu còn coi tôi là bố không? Trần Lê Hoa, đừng nghĩ lấy chồng rồi mà cứng đầu. Đưa cô về nhà mẹ đẻ để gây chuyện gì? Ở nhà đã chẳng ra gì. Cưới chồng rồi càng hư hỏng hơn. Nghe bố vợ mắng vợ mình, Dư Xuyên lập tức máu nóng sôi trào. Chú Trần, chú tránh ra. Đừng cản đường tôi xử Liễu Lạp Mai. Con danh Liễu Lạp Mai kia, mau ra đây. Đợi tôi vào kéo cô ra. Liễu Lạp Mai miễn cưỡng bước ra. Em rể, tại sao cô lừa vợ tôi phá thai? Lê Hoa, hai chị em mình sống với nhau 3 năm. Hàng ngày chị đối xử với em thế nào? Chị đưa em đi bệnh viện là để cứu đứa bé. Ai ngờ bác sĩ nghe nhầm. Thật sự không phải lỗi của chị. Liễu Lạp Mai, cô định qua loa cho xong đi bệnh viện lần nữa. Xem bác sĩ có hợp tác với cô không? Liễu Lạp Mai giật mình. Cô gái ngốc nghếch ngày thường, hôm nay lại khôn ngoan thế này. Đừng tốn công sức nữa. Bác sĩ đã khai hết với chúng tôi rồi. Cô nói tôi bị điên. Bảo họ tiêm thuốc mê để phá thai. Cô muốn giết con trai tôi. Để tôi đánh cho tàn phế mới thôi. Khi đến đây cô đã hứa gì với tôi? Giờ tôi mặc kệ tất cả. Da mặt cô dày quá rồi. Để tôi giúp cô căng da lại. Đàn ông không giữ lời hứa thì đừng mong lên giường. Tôi cho hai người hai lựa chọn. Trả lại tiền sính lễ cho tôi. Hoặc tôi đi tìm trưởng thôn phân xử. Tiếng nói ngọt ngào của Lê Hoa khiến Dư Xuyên bật cười. Phong thủy nhà họ Dư chúng tôi thật tốt. Vợ tôi ở nhà các người suốt 20 năm. Nhút nhát chỉ biết meo meo. Nhưng khi về nhà tôi chưa đầy 1 tháng, đã biết nói chuyện đàng hoàng rồi. Trần Lê Hoa đồ vô liêm sỉ. Có tin tôi tát bay cái miệng của cô không? Đồ vô học, ai là đồ vô liêm sỉ? Chính cô mới là kẻ xấu xa, đồ lão già tham lam. Ông vui vẻ nuôi con cho người khác đấy. Lão già kia, ông, mộ tổ nhà ông bốc khói đen rồi. Đẻ ra thứ quái gở như ông. Bố vợ mắng mộ tổ nhà ông bốc khói đen. Ông là thứ già nua không biết xấu hổ. Mẹ vợ tôi mới đi được 2 tuần. Ba cầm con gà ở tay trái, con vịt ở tay phải. Sau lưng còn dẫn theo một kẻ đầu óc có vấn đề. Đi vào nhà vợ tôi thay mặt dân làng Vương Gia Viên Tử Dương Gia Thôn, cùng các bậc phụ lão trong làng. Gà, vịt, ngỗng, chó, mèo đều thì chuyên đi quyến rũ chồng người khác, đánh đập con của người ta. Kẻ vô liêm sỉ mà không biết xấu hổ gửi lời chào bà. Tôi nói lắp. Lúc bà mắng vợ tôi, miệng đâu có lắp bắp như vậy. Có giỏi thì đánh đứa trẻ béo ú như phân bò kia đi. Bắt nạt vợ tôi, người có học thức sẽ không làm thế, đúng không? Lê Hoa béo hơn tôi. Dư Xuyên vừa dứt lời, Liễu Lạp Mai. Câu này khiến cô không chịu nổi. Đi soi gương xem lại mình đi, bà so với vợ tôi. Vợ tôi là tiên nữ hạ phàm, cốt sắc thiên hương. Bà là thứ gì từ hang động nào chui ra? Ếch nhái thành tinh. Phun bọt mép trước mặt tôi. Lê Hoa vội vã xua tay, ra hiệu cho anh đừng quên việc chính. Trả lại tiền sính lễ cho tôi, hoặc để tôi đi tìm trưởng thôn. Đâu có chuyện đưa sính lễ rồi đòi lại. Đừng kích động quá sớm. Xe phân đi qua nhà bà cũng phải múc một bụng trứng muối dài. Tôi có trả sính lễ cũng chỉ đưa cho mẹ vợ chính thức thôi. Ba là cái loại cải trắng nào? Ồ không đúng, ba là cải già héo úa rồi. Trước khi mẹ tôi về thành phố, bà hứa sẽ chăm sóc tôi. Nhưng bà đã không làm. 2 cậu em trai đang đi lính của tôi cũng đã cảnh cáo bà. Bà bắt nạt tôi, họ sẽ phá nhà bà. Trần Khai Đức lập tức giật mình. Ông không sợ mẹ Lê Hoa, nhưng sợ cậu em vợ. Người có học thức của thật khác biệt. Vợ à, em nói chuyện hay thật đấy. Sau này hãy nói nhiều hơn nữa, báo với cậu em trai giúp anh. Nếu họ ngại đường xa thì cứ đến, viết thư cho tôi sẽ phá hộ họ. 200 tệ không đủ để xây lại nhà đâu.
Trần Khai Đức đành bảo Vương Phân Phương lấy tiền ra. 5 phút sau, Lê Hoa cùng Dư Xuyên bước ra khỏi cửa nhà họ Trần. Dư Xuyên phát hiện hướng đi không đúng. Vợ ơi, đây không phải hướng về nhà. Đi nhà trưởng thôn. Em chỉ hỏi họ muốn trả tiền hay gặp quan. Nhưng em chưa nói rằng lấy tiền rồi sẽ không báo quan đâu nhé. Người có học thức của thật khác biệt. Em còn dữ hơn cả anh nữa.